Xin chào bạn, video này mình sẽ giới thiệu tới bạn những kiểu chữ cực kỳ độc đáo trên Canva. Ở đây mình đã chuẩn bị sẵn một slide như thế này, gồm 8 kiểu chữ mà mình sẽ giới thiệu tới các bạn. Đầu tiên là về chữ ảnh. Để làm được chữ ảnh thì bạn vào thành phần, chọn khung, bấm vào xem tất cả và kéo xuống bên dưới. Kéo dưới nữa, bạn sẽ thấy các chữ như thế này. Và giả sử mình viết chữ hello chẳng hạn, thì mình sẽ chọn chữ H, E, L, hai chữ L và chữ O. Và bây giờ thì mình sẽ kéo từng chữ này ra. Có vẻ là chữ đang hơi bị to nên mình sẽ bôi đen, chọn tất cả các chữ này và co nhỏ lại. Mình sẽ kéo các chữ này ra này. Chữ H ngoài cùng đúng không? Chỉnh lại cho cân. Rồi, và như vậy là mình đã có một chữ hello bằng khung. Và bây giờ mình sẽ chèn hình ảnh vào từng chữ này. Thì các bạn vào ảnh, mình chọn bấm tìm là phong cảnh để chọn một hình. Đây, ví dụ mình chọn hình này đi. Mình sẽ di chuyển hình này vào. Ở đây có 5 chữ, mình chọn 5 bức ảnh và mình di chuyển vào. Đây, khi bạn thấy chữ H này nó đã được phủ bởi bức ảnh thì là được này. Di chuyển tiếp. Đây, chữ E, chữ O. Nếu bạn cảm thấy quá là khó để di chuyển bức ảnh vào chữ thì bạn có thể cho nhỏ bức ảnh lại, và như thế thì sẽ di chuyển thả được vào các chữ dễ dàng hơn. Rồi, và như vậy là bạn đã có được một chữ hello bằng khung ảnh rồi. Kiểu chữ thứ hai mà mình muốn giới thiệu tới bạn là chữ màu. Đây là những chữ có màu sắc vui nhộn, thì để làm được thì các bạn vào cho mình thành phần. Trên thanh tìm kiếm các bạn bấm chữ là chữ màu. Nhấn Enter để bắt đầu tìm kiếm. Đấy, thì nó sẽ ra cho mình những cái chữ có màu sắc vui nhộn như thế này. Và nếu bạn xuất file video thì nó sẽ có cả hoạt ảnh như thế này. Mình chọn, mình viết chữ happy chẳng hạn. Chọn chữ H này, A này, hai chữ P và một chữ Y dài nữa. Thì khi tìm kiếm quanh khu vực này mình có thể không thấy chữ Y dài thì chúng ta sẽ kéo xuống phía bên dưới. Đây rồi, đây chính là chữ cùng với loại chữ mà mình đang tìm. Mình sẽ bôi đen các chữ này để gom vào thành một nhóm. Nếu bôi theo dọc, theo đường dọc thì sẽ bị dính chữ ở bên trên đúng không? Thì mình sẽ bôi đường ngang. Đó. Thì là đã nhóm được các chữ của mình vào một rồi. Và mình cho nhỏ lại, co nó lại. Và mình kích ra nền thì tự khắc các chữ này nó sẽ bỏ khỏi một nhóm để có thể di chuyển tách rời được. Và mình sẽ kéo các chữ này ra và căn chỉnh. Chỉnh lại cho đều một chút là được. Đấy, và như vậy là bạn đã có một chữ happy rất là đẹp rồi. Ở đây thì bạn thấy là cũng có những kiểu chữ màu khác mà bạn có thể sử dụng. Loại thứ ba là chữ màu nước. Vẫn ở trên khung tìm kiếm của thành phần, bạn đánh vào là chữ màu nước, Enter. Đấy, thì nó sẽ ra những loại chữ được viết bằng màu nước như thế này. Ngoài ra bạn cũng thấy các kiểu chữ khác như là chữ kết hợp với hoa. Đấy, chữ kết hợp với lá. Đây. Hay là loại chữ như là cái chữ M màu xanh này. Bây giờ mình sẽ viết một chữ với cái chữ màu nước này nhé. Mình chọn viết chữ color này.
Ở đây thì các chữ nó xếp với nhau khá là rời rào, cho nên bạn sẽ phải kéo xuống để tìm kiếm. Sau khi mà đã chọn đủ các chữ rồi thì mình sẽ bôi đen để gộp các chữ vào một nhóm và bắt đầu và căn chỉnh chữ này. Kéo các chữ này ra. Rõ ràng là với những kiểu chữ này thì chúng ta chỉ dùng bằng chữ không dấu hoặc là chữ tiếng Anh thôi, dùng để trang trí thôi. Rồi bây giờ mình sẽ thử viết một chữ khác với kiểu chữ kết hợp với hoa như thế này. Ví dụ mình viết chữ year, chọn I, E, A và R. Mình cũng sẽ cho nhỏ, quay lại chút, bôi đen để gộp các chữ lại, cho nhỏ lại và căn chỉnh các chữ. Nếu trong quá trình làm mà bạn có một thao tác nào đấy bạn làm sai thì bạn có thể ấn nút quay lại để trở lại thao tác trước đó như mình vừa làm lúc nãy nhé. Rồi, vậy là mình đã có một chữ year khá là đẹp rồi để có thể trang trí trong những dịp mà cho những banner vào năm mới. Kiểu chữ tiếp theo mình muốn giới thiệu với bạn đó là chữ hoa. Nó không phải là kiểu chữ kết hợp với bông hoa như thế này, mà sẽ là những chữ mà được bao phủ toàn bộ ở bên trong bằng là hoa. Bạn đánh vào cho mình trên ô tìm kiếm là chữ hoa. Đây chính là kiểu chữ mà mình muốn giới thiệu với bạn này. Trong khung viền của chữ thì tất cả đều là những loại hoa. Đấy, và bạn kéo xuống thì cũng thấy rất là nhiều những kiểu chữ khác. Đây cũng là một kiểu chữ được viết bằng, được bao phủ bởi hoa. Và cũng rất là nhiều kiểu chữ khác nữa đúng không? Như chữ nét đứt này, khá là ok. Đấy, chỉ cần một từ khóa được viết chính xác thì bạn sẽ tìm được rất nhiều kiểu chữ đẹp. Những chữ này cũng có thể dùng để cho khung ảnh vào các bạn nhé. Rồi bây giờ thì mình sẽ viết thử một chữ bằng một chữ toàn các bông hoa vào đây. Nếu khó tìm quá thì bạn có thể tìm bằng cách là đánh hẳn ký tự vào ô tìm kiếm. Đấy. Mình sẽ làm tương tự với các ký tự khác, tìm đủ chữ để viết được chữ flower. Nếu bạn tìm không thấy chữ W thì bạn cứ kéo xuống nhé. Bạn cứ kéo xuống để tiếp tục tìm. Đây. Ở bước này bạn cũng có thể kéo xuống để tham khảo các kiểu chữ khác, lấy ý tưởng cho những lần thiết kế tiếp theo. Rồi bây giờ mình sẽ bôi đen các chữ để gộp thành nhóm, kéo các chữ ra và căn chỉnh lại các chữ là xong. Vậy là bạn đã có một chữ flower phủ đầy bằng hoa. Loại chữ tiếp theo mình muốn giới thiệu với bạn đó là chữ chảy hoặc tan chảy, thì cũng ở trong thành phần bạn gõ vào thanh tìm kiếm là chữ chảy. Đấy, thì nó sẽ ra những chữ như thế này, giống như là nến tan chảy hoặc là kem đang bị tan chảy ra đó. Mình sẽ viết thử chữ kem. Chọn chữ K, E và M. Bây giờ mình cũng sẽ làm các thao tác để bôi đen, kéo nhỏ và căn chỉnh chữ này giống như làm với các chữ ở bên trên. Các bạn có thể thấy là những chữ này thì thuộc bản quyền Canva Pro, và hiện tại thì chi phí cho Canva Pro thì không hề quá nhiều đâu ạ. Nên là nếu bạn muốn đăng ký thì có thể liên hệ với mình. Sẽ có mức giá tốt, một vài phần quà và được hỗ trợ 24/7.
Trong thể loại này thì bạn có thể tìm kiếm từ khóa là chữ tan chảy, thì nó sẽ cho ra hai loại chữ tan chảy như thế này. Mình sẽ thử viết chữ honey. Các bạn chọn đủ các ký tự này, H, O, N, E và Y dài. Rồi cũng bôi đen và cho nhỏ lại và căn chỉnh. Vậy là bạn đã có một chữ honey, mật ong tan chảy. Kiểu chữ tiếp theo là chữ bóng bay, giống như là số 6 này. Thì bạn vào thanh tìm kiếm và đánh là chữ bóng bay. Đấy, thì nó sẽ cho ra ngay những chữ có các màu vàng, màu xanh và đúng hình như kiểu là quả bóng bay được thổi căng lên. Đấy, có cả màu hồng nữa này. Rồi mình sẽ thử viết chữ birthday nhé. Khi tìm lâu quá thì bạn cũng áp dụng cách là đánh hẳn ký tự vào thanh tìm kiếm. Như thế có thể tìm được ngay chữ cái mà mình cần. Và mình cũng gom các chữ vào một nhóm, kéo các chữ ra và sắp xếp lại các chữ này. Một chút nữa thôi. Đấy, và như vậy là bạn đã có một chữ birthday để trang trí cho những banner liên quan tới ngày sinh nhật. Kiểu chữ tiếp theo mình giới thiệu với bạn đó là chữ sticker. Để viết được chữ này thì bạn đánh vào ô tìm kiếm là letter sticker giúp mình. Thì nó sẽ ra những chữ như thế này. Chữ có màu sắc vui nhộn và mang tính chất hoạt ảnh, nó có thể nhảy và mang tính chất hoạt ảnh thì phục vụ cho việc khi bạn làm video. Mình sẽ thử viết một chữ yummy bằng chữ này. Hai chữ M và chữ Y dài này thì nó không được hoạt động lắm, thì mình sẽ tìm một chữ khác. Đây, Y dài để thay thế này. Và lấy hai chữ M hồng hồng này. Rồi, bấm vào nhân bản thì nó sẽ thành hai chữ M bạn ạ. Đấy, vậy là mình đã có một chữ yummy khá là vui nhộn rồi. Kiểu chữ cuối cùng mình giới thiệu với bạn là kiểu chữ lượn sóng. Bạn vào văn bản chọn thêm tiêu đề phụ. Giả sử mình đánh chữ là thiết kế ảnh. Rồi mình sẽ cho đậm chữ này lên và kéo to ra một chút. Rồi mình vào, mình sẽ nhân bản 3 chữ này thành 3 chữ, và ở mỗi một khung thiết kế thì mình chỉ để một chữ thôi. Tức là mình tách ra thành là chữ thiết, chữ kế và chữ ảnh, mỗi một chữ là ở một chế độ để tùy chỉnh riêng. Rồi, vậy là mình đã có 3 chữ tách rời. Mình sẽ điều chỉnh mỗi chữ này ở một chế độ khác nhau. Trước mình có giới thiệu với bạn thì những chữ này bạn có thể chọn hiệu ứng là uốn cong. Thì tư duy ở đây là mình sẽ vận dụng cái việc mà chữ có thể uốn cong này để tạo độ lượn sóng cho chữ. Ở đây thì mình có tạo độ cong cho 3 chữ thiết kế ảnh này để muốn thành hình lượn sóng nhưng mà chưa có thành công. Vậy mình sẽ hướng dẫn bạn một cách như này. Bạn vào thành phần, trên thanh tìm kiếm, bạn gõ chữ là lượn sóng giúp mình. Kéo xuống bên dưới một chút. Đây, bạn sẽ thấy là có một cái đường lượn sóng như thế này. Thì mình sẽ dùng đường này để làm cơ sở để uốn những chữ theo đường lượn sóng này. Đây, ví dụ như chữ ảnh vào đây là vừa rồi. Đấy, chữ kế và chữ kế này thì mình phải căn chỉnh một chút. Đấy, các bạn thấy không? Để khi mà có một cơ sở thì mình căn chỉnh sẽ dễ hơn rất là nhiều. Và chữ thiết này, các bạn nhìn mình làm nhé. Thế vào phần hiệu ứng, kéo xuống độ uốn cong này, mình sẽ kéo ngược lại về độ âm. Đấy, thì nó sẽ uốn cong như thế này. Rồi, và như vậy là mình đã có một chữ thiết kế ảnh theo đường lượn sóng rồi. Những chữ này nó sẽ đẹp hơn khi mà bạn để những chữ dài. Đây, những từ có nhiều ký tự thì nó sẽ đẹp hơn.
Như vậy là mình đã giới thiệu tới bạn 8 kiểu chữ độc đáo trên Canva. Nếu có chia sẻ gì các bạn hãy bình luận xuống bên dưới video và ấn nút subscribe để theo dõi những video tiếp theo.